Alright, checking. Okay, so basically this video it's to correct the writing for my students, and this is class IELTS 39, and they are working on writing task 1 academic, test 4 of CAN 16 practice test. So they probably have watched both of my videos before they attempt to do this writing test, so hopefully they do fine. Hy vọng các bạn sẽ làm ổn sau khi đã coi xong 2 video hướng dẫn của thầy trước khi đặt bút làm bài này. Okay. Now, so what is this one? This is how plastic bottles are recycled. Đây là cái bài nó nói về cái chai nhựa nó được tái chế như thế nào. So this is a flow chart and you can only go one direction, right? Cái biểu đồ theo đường dẫn này chỉ có thể đi một hướng thôi. Số 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 thôi. You can only start here, right? Because this is number 1, isn't it? Các bạn có thể bắt đầu từ cái số 1 mà thôi, không có cách nào khác luôn á. There's no other way. Because here they said number 1, so you have to start from here, right? So there's no other way, even though it's a flow chart, it's like a circle, but you can only start from number 1, yeah. Chỉ có thể bắt đầu từ số 1 mà thôi, tại vì mặc dù nó là cái biểu đồ theo một cái đường tròn như thế này, nhưng mà mình không được chọn random ngẫu nhiên mà chỗ nào để bắt đầu được, mà phải bắt đầu từ số 1. Okay, so throw it away and then recycled, center, sorting out, and compressing into blocks, crushing, and then washing it, producing plastic pellets, and then they heat it to form raw materials, and the raw materials are made into producing end products. Sản sinh ra những sản phẩm cuối cùng. And then when these products break down into trash, it recycle again. Alright, so we have 3 essays today because my students are very busy with their work and their other studies. So we are left with only 3 essays to correct today. Let's look at Mr. Laman now. The method of recycling plastic bottles. Overall, the process includes 9 steps, but nhưng mà trong đó hả? Không cần chữ nhưng này đâu. You don't need this but here. Cho cái quá trình này bao gồm 9 steps, trong đó 3 cái là 3 cái chính. Ủa hả? Thật sự 2 cái ý này đâu có trái ngược nhau đâu. These two ideas are not the opposite of each other. You do not need but over there, you know. You do not need to put but. Because they are not the opposite. The process includes 9 steps, in which there are 3 main ones. Trash collection, sorting, and recycling. Chính xác, em dùng cái dấu phẩy với chữ N là chính xác á. This is correct use of the Oxford comma. Dấu phẩy Oxford. Very good. Firstly, the litters. I think the litter is singular, right? Cái chữ rác á. Rubbish. It's uncountable, không đếm được nha. So you cannot use it with S here. Uncountable. The litter, so if it's uncountable, this one must be is. Số nhiều mà số ít thì bây giờ nó không đếm được thì nó thành is thôi. The litter is thrown into the bin. Đúng rồi, em dùng mấy cái dạng mà bị động là chính xác. Good use of passive. Not collected by garbage truck thì đúng, nhưng mà được di chuyển đến cái quá trình mà phân loại bởi garbage truck thì không đúng lắm. I think it's collected by garbage truck, yes, but moved to sorting process, it's by machine actually. So I think move this part here.
Mình phải nói đúng nha, chứ không thể nào mà nói bừa đâu nha. You have to say it correctly. Following that, at the categorizing process, trong quá trình mà phân loại, categorizing process. What is categorizing process? Phân loại hạng mục hả? Phân loại rác, phân loại hai bên rác có thể. Is it written here? Is it written here? Sorting. Yeah. Sorting. Phân loại, sorting. So I think it's okay to use to move to the sorting process. Okay. At the categorizing process, the trash is classified into two types. Nhớ phải này. Including recycling ability and inability. Bao gồm là có thể tái chế được và có thể không thể tái chế được. Rác thì nó phải được tái chế nha. Trash must be recycled, so you have to use passive form. Including có thể được tái chế được thì nó có chữ recyclable. Em học từ này rồi nha. You learned this one already. Recyclable. Có thể tái chế được. Recyclable. Able to recycle, yeah. Including recyclable and unrecyclable, I think. Cái từ ngược lại của nó là cái gì đó? Unrecyclable, right? I think non-recyclable. Không thể tái chế được. It's non-recyclable. You không cần dấu gạch ở đâu. You do not need this comma actually. You do not need this hyphen actually. But it's fine. Just put it there. Trash không đếm được nha. Cái chữ rác cũng không đếm được nha. Không ai nói là một rác, hai rác, ba rác hết đó. Nobody say one trash, two trash, three trashed. We don't say that. So trash uncountable. Because we talk about trash a lot, so let's just say the suitable ones. Cái phù hợp. So use the word one to refer to the word trash, you know. Dùng chữ one này để refer, để mà nhắc lại, tham chiếu nhắc lại một cái từ nào đó trước đó. So one is compressed into blocks and crushed from big blocks. Ủa, crush này là okay, crushed from big blocks to become plastic debris. Check this word out. Debris. It's uncountable, không đếm được, mảnh vỡ cái gì đó. It's uncountable. You have to check the dictionary for these words, you know, Zaman, please. Be careful what you do. Plastic pellets, những cái hạt nhỏ plastic. Debris là mảnh vỡ vô mà giống như vô dụng á. Debris is like useless trash. Broken or torn piece is something larger. Những cái miếng của một cái gì đó bể vỡ hoặc là miếng bị tách rời ra từ một cái gì đó bự hơn. But plastic pellets here I don't think it's debris, yeah? To become plastic pieces, it's better. Những mảnh plastic thì nghe nó ổn hơn rất nhiều so với chữ debris. Tại vì debris là nó phải bể ra từ cái gì đó, I think. Okay, but debris is okay because you are crushing from a big blocks, right? Đang tách rời ra từ một cái cục bự như vậy thì cái từ debris là chính xác trong trường hợp này, I think. But remember, debris is uncountable, không đếm được nha. Then it is clean in a bin with water. Được rửa trong một cái thùng với nước hả? Really?
I think you're not sure it's a bin or not, right? It's just một cái bể đó. It's like a pool, right? I don't think it's a bin. Thầy không nghĩ đây là một cái bin, là một cái thùng rác đâu. Nó là một cái bể đúng không? I think it's a pool more than a bin, I think. Okay, how about we forget about what it is and just say it is washed only. Bây giờ mình bỏ quên, không cần biết là nó là cái gì đi. Cứ bây giờ cứ nói là nó được rửa đây được rồi. Không cần phải nói bin hay cái biết gì đó. So then it's clean with water. At the subsequent stages, ở những giai đoạn sau đó, these plastic không đếm được nè. Uncountable, you see. Nếu mà không đếm được thì cái này nó phải là is. Uncountable, so it must be is over there. And if it's uncountable, this one must be this. Số ít không đếm được. It's flung into a machine. Wait, người ta nói rằng cái mảnh vỡ nhựa này bay vào cỗ máy hay là bị bay vào cỗ máy? Được quăng vào, bỏ vào. Được quăng vào thì phải là dùng từ throw mới đúng. I think you should use the word throw nhé. Tại em thấy mới dùng trên đâu có thể. Let's check this word out. Fling, flung, right? Fling, flung. Fling means throw, okay. Quăng mà quăng quật luôn á. With a lot of force, suddenly throw something or someone suddenly with a lot of force. Quăng quật luôn á. Flung into the fire, okay. Okay. Ủa tại sao cái chỗ này tách làm câu chi vậy? Why did you separate this one to a new sentence? These ideas are linked together. Mấy cái ý này có liên quan nhau mà. In which it is wait, mấy cái debris này nó rửa xong làm gì? Producing plastic pellets, right? Ah, okay. So become this one. In which it's it becomes plastic pellets là đủ rồi. Tại sao là ghi là nó được sản xuất để trở thành gì đó? Pellets đếm được. Những hạt. Pellet is countable, yeah. By heating pellets, em lặp lại chữ pellets rồi nè. So how do we replace this word dump? By heating dump. Dump refers to plastic pellets. Đó, nó thay thế cho cái chữ plastic pellets. Ủa, tự nhiên sao em tách câu ra mắc cười quá vậy? Bằng chuyện làm nóng chúng mà biến đổi thành vật liệu thô. Nó còn thiếu cái gì ở đằng sau. There's something lacking. It is not a sentence, you know. Nên đâu phải làm câu đâu. Cái khúc đó cũng không hiểu gì sao. You wrote it yourself. Em tự viết sao em không hiểu là sao? Yeah. Tại vì nó thấy gì đó nè. By heating, okay. By heating, okay, you don't even need this one. Bằng chuyện làm nóng. By heating, they transform into raw material. So they here stand for pellets. Bằng chuyện làm nóng, chúng biến đổi thành vật liệu thô. Hoặc là chúng được biến đổi thành vật liệu thô cũng được. You can use passive or active form in this case, I think. They transform or they are transformed into raw material. It's fine. Nào cũng được. In the final steps, products are created by the raw material. Em lại lặp lại chữ raw material này. You repeat the same word here. Có thể là kết nối hai câu này lại cách nào để tránh lặp lại chữ raw material. In order to avoid repeat the word raw material, I suggest
linking these two sentences together. By heating, they transform to raw material. Mà trong đó những sản phẩm có thể được tạo thành từ chúng. In which, mà trong đó, in which products are created. Không cần lặp lại này luôn. You do not need this one. Okay, in which products are created by recycling, including clothes, pens, bottles, and domestic appliances. Bằng chuyện làm nóng, chúng biến đổi thành vật liệu thô, mà trong đó những sản phẩm được tạo thành bằng chuyện tái chế. Phải bao gồm cái gì? Yeah. Created by clothes, pens, bottles, and domestic appliances. Then it is consumed in the market. I think then it is sold in the market is better. Tốt hơn là thành nó nên nói là được bán trên thị trường, đúng không? Tại vì thị trường là liên quan chuyện buôn bán đồ, đúng không? Còn cái người tiêu dùng người ta mới sử dụng nó, mới consume nó. Because when you talk about market, it's selling of stuff, right? Selling and buying, right? So it's better to say then it is sold in the market. And consume in household, I think, or use in household. Tại vì cái consume có một nghĩa khác là nuốt chửng, cho nên là cái từ phù hợp nhất đây thầy nghĩ là consume ổn hơn á, use ổn hơn á. So the word consume also mean like swallow, you know. So I think here it's better to use the word used. Till là một dạng viết tắt và không trịnh trọng của chữ until. So till, look at this one. Till is a preposition and conjunctions. Till, but I think till it's not formal enough, I think. I may be wrong, let me check. Mainly UK, okay, commerce. Okay, nó không có nói là informal. Okay, it doesn't say informal, so you can use still. Till. Till people throw these items into the bin. Starting the recycling process and that stages. Yet again, yet again, yet again! Văn nói, spoken language. Yet again! The bin starting the recycling process. Nó không phải là starting mà nó là tiếp diễn thì đúng hơn, tiếp diễn cái quá trình mà tái sử dụng thì đúng hơn. I don't think we say start, I think continuing is a better word. Continuing. Cái khúc này nó quan trọng tại vì nó thể hiện cái sự mà lặp đi lặp lại của quá trình này. So this part is important because it emphasizes the fact that the process it's like a closed loop, like a closed loop. Một cái giống như là nó cứ xoay vòng nè, closed loop. Alright, good. But you improve, yes, thầy có thể thấy được là mình có cải thiện. You do improve somehow. Okay, now Miss Linh, your turn. You excited? Yeah. Okay, everyone should be excited, yeah. Cẩn thận nha Lâm Anh ơi. Quá sát limit, quá sát cái giới hạn dưới nè, nguy hiểm. It's too close to the lower limits, quite dangerous. Em chắc cái lúc đọc là 260 mấy từ cũng nghĩ nó sẽ an toàn. Okay. Just be careful when you do that. Okay, if you take like computer-based exam, there will be a word count for you. So that's easy.
Nếu mà thi máy đi, nó có word count đếm từ cho mình thì rất là dễ dàng, you know. Mà thi giấy là coi chừng nha. Alright. 165, okay. Delineates. Formal, very formal. Delineates. Delineate, describe or mark the edge of something. Miêu tả hoặc là đánh dấu cái cạnh của một cái gì đó. The procedure comprises 9 stages in which. Cái chữ which, nếu mà là which không á, thì nó thay thế cho chủ ngữ mới, nó có thể động từ này được nha. Nhưng mà in which thì đằng sau bắt buộc phải có một cái danh từ hay một cái chủ ngữ mới đây nha. So if you have in which here, it cannot act as a subject for the verb here, okay? But if you use which, it can. So here, so which commences with, which start with plastic bottles being thrown away into the garbage cans. Is it garbage can or garbage bin? Well, it's okay, check noun form. There you go. A can is a closed metal container, especially cylinder shaped, in which some type of drinks and food are sold, but this is not the thing you are talking about. Cái can này nó là cái hộp để đựng đồ ăn mà để bán ra ngoài, giống như kiểu mà đồ hộp á. Nhưng mà cái mà em nói nó là thùng rác thì cái từ này không phù hợp nha. Because it doesn't have any meaning here. That means like a dustbin or recycle bin, you know. Nó chẳng có nét nghĩa nào ở đây liên quan đến cái chuyện mà thùng rác cả nha, cho nên cẩn thận. I think here it's better to use a garbage bin. Garbage bins. And ends with lặp lại cái chữ này nó hơi kỳ kỳ, mặc dù đây là hai từ khác nhau, một cái là adjective, this is adjective, this is verb, cái động từ, cái tính từ, nhưng mà nó hơi bị chỏi nhau, you know, nếu mà hai cái xuất hiện như này. It's a bit, you know, you should not have n and n the same word like this, even though it's a different form, you know. Next to each other like this, nah, and okay, let's just say final product, okay? Cái sản phẩm cuối cùng đi. Sau khi được xử lý bỏ đi, the trash. We don't say garbage can, but we say garbage bin. We say trash can. We don't say trash bin. I think we can say trash bin as well, but not trash. Okay, trash can's fine. But I have to check. In UK, we say bin or dustbin, you know, one word. Garbage can, yep. Countable, okay, fine. They use plastic bottles. Em có muốn xác định là những cái chai nhựa đã được sử dụng nào không? Hay là chỉ nói chung là những chai nhựa? Hả Linh? Do you want to specify exactly what plastic bottle or just general, you know? Nhìn chung thôi hả? Hay là nó muốn xác định là cái loại nào? Này là nói chung phải không?
những cái chai nhựa nói chung phải không? Nhưng mà thường đó, người ta sẽ nói là sau khi bị quăng vào những cái thùng rác, những cái chai nhựa được sử dụng, thường là người ta sẽ không có mạo từ xác định ở đây, tại vì nó giống như là chung chung nên mấy chai nhựa vậy thôi, you know. Đằng trước trash can đâu có xác định đâu, đâu có the đâu. So here trash can doesn't have the definite article the, so I think not. You shouldn't have the there. Use plastic bottles are collected by garbage truck. Is it called garbage trucks? I have to check this word. Cái chữ xe rác. Yeah, garbage truck. Okay, in UK we call dust cart. US garbage truck. Ok, em đọc lại cái câu này. Được thu gom bởi những cái xe rác và được đưa đến những cái trung tâm tái chế, nơi mà chúng được phân loại. Thì cái nơi mà chúng được phân loại này nó bổ nghĩa cho cái gì vậy Linh? Where they are sorted out, what does it refer to? Recycling center. Yes, but when you refer to something right before the relative clause, you use a definite relative clause, not indefinite. So no comment. Khi em muốn bổ nghĩa cho một cái từ ngay trước một cái mệnh đề quan hệ như thế này, thì mình sẽ dùng mệnh đề quan hệ xác định và nó không có dấu phẩy. Khi nào mình muốn bổ nghĩa cho nguyên cả một cái điều trước đó luôn, một đống gì đó trước đó, thì mình dùng mệnh đề quan hệ không xác định và nó sẽ có dấu phẩy. So we use indefinite relative clause with a comma when we want to refer to the whole thing before that. But in this case, no comma, because this is a definite relative clause. Okay. I'm just writing this one so you be careful, okay? Okay. Afterwards, these classified. Wait. Classified. You know what classified mean? Classified means giữ bí mật. Được gọi là giống như là đóng cái dấu mộc vậy đó, không được tiết lộ ra ngoài. Tài liệu thông tin classified là được gọi là coi như là tài liệu bí mật, không được nói ra ngoài. Classified means hidden, secret. It's classified, so you should not, you're using the wrong word here. Đã được phân loại là, I think sorted is a better word to use in this case. These sorted bottles are compressed into blocks. Sau đó thì đương nhiên rồi, được sorted out thì cái sorted này nó là động từ ở thể past participle, verb cột 3, nhưng mà còn cái này thì là tính từ nè. This is a kind of verb in past participle form, but this is an adjective, so it's okay. Because and then it is like two different sentences, so it's okay. Hai câu khác nhau thì có thể lặp lại cùng từ nhưng mà nó khác dạng cũng ok, right? Are compressed into blocks before being crushed into small pieces by a crusher. Then cái chữ day này, a crusher là một cái số ít thì không thể nào mà refer bằng chữ day này được. Cho nên chữ day này chỉ có refer là small pieces này thôi. Hoặc là có thể refer là cái bottle này cũng được, hoặc là cái blocks này.
Nhưng mà nếu mà nằm ở đây á, người ta sẽ refer cho cái nào gần cái chữ day đó nhất, là chữ small pieces. The word day here can refer to small pieces, which is very near to it. Blocks, bottles. But normally people understand it that you are trying to refer to something that is very close to this day. So this is small pieces. They refer to small pieces. A crusher is singular, so it cannot be referred by the word day. No, it cannot. And they're put into aqueous tank to clean up. Dung dịch chứa nước, aqueous nè. Ok, dung dịch chứa nước, ok. Cái hồ chứa nước, an aqueous tank means like a tank that contains water. Or I think you can use the word water, watery, it's an adjective. Có thể dùng chữ watery, nó ổn hơn I think. Because aqueous is a specialized word in chemistry. Cái từ aqueous, dung dịch mà nó dùng trong cái hóa học á, nó là từ chuyên ngành, cho nên là thầy nghĩ trường hợp này á, nó không phù hợp cho lắm. In this case, I don't think it's aqueous is the right word. I think watery is fine. Để được rửa sạch thì đúng hơn. I think they are to be clean up. Clean up giống như là dọn sạch sẽ đi luôn á. Còn trường hợp này là nó rửa sạch thì là nó dùng một cái từ đó chính là rinsed. Được ngâm và rửa. To be rinsed and washed, I think. Ngâm và rửa, được ngâm và rửa. To be rinsed and washed, I think is a better word. Thì phải ngâm xong nó rửa. Yeah, after rinsing they are washed. Đổ vào một cái cỗ máy. Cái chỗ này á mà biến đổi chúng thành những cái hạt nhựa nhỏ, cái mà biến đổi này á, nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái điều trước đó luôn, là cái điều mà những cái hạt nhỏ này được đổ vào một cỗ máy. Thì nguyên cái điều này nó mới dẫn đến chuyện là làm biến đổi chúng thành những cái hạt nhựa. Cho nên chỗ này em dùng mệnh đề quan hệ không xác định có dấu phẩy này là chính xác. This is a correct use of indefinite relative clause. Because the whole thing here will lead them to be transformed to plastic pellets. So correct usage of indefinite relative clause. Correct. Không, mà thực sự thầy, nhiều cái thầy hỏi học trò mình, thầy sửa kỹ như vậy mấy em có học thật sự học được không? Sometimes I ask myself a question. Được, yeah. If I really correct everything like very meticulously like that, do my students study? Do my students learn anything? You do, right? Okay. Because sometimes I doubt myself. Đôi khi tôi tự nghi ngờ bản thân. Sometimes, you know, sometimes I doubt myself if I'm good enough. Tôi tự nghi ngờ bản thân liệu tôi có đủ tốt không đối với học trò tôi. Yeah, sometimes I doubt that. Sometimes if I'm good enough for my students. Anyway, just, you know, sometimes. After that, these pellets. Lặp lại chữ pellets này nó không nên lắm. Tại vì cùng là danh từ nè. This is a noun, this is a noun. So you should not repeat that one. Like. Okay, just use the word these, okay? The word these can refer to pellets plural here. Cái từ these này nó thay thế cho được cái từ pellets số nhiều này ở đây. Cho nên không có cần phải lặp lại đâu. You do not need to repeat the word pellets here.
Okay. These are heated to form raw material. Mà để sử dụng cho chuyện sản xuất ra những cái sản phẩm nhựa. Thì cái này nó bổ nghĩa cho ngay cái chữ raw material kế bên cạnh, đúng không các bạn? Thì chỗ này phải dùng là mình để quan hệ xác định nha. Because this one, which is used for manufacturing plastic products, it's provide information about the word raw material right in front of it. So you must use a definite relative clause without a comma, không có dấu phẩy. Tôi dùng mệnh đề quan hệ xác định ở đây. Okay. Finally, the raw materials are. Lặp lại cái raw material. You repeat the word raw material again. Ủa, cái ý này nó lặp lại bên trên này. This is the same idea like the previous sentence. So just okay, including pens, clothes, bottle, and shopping bags. After these items are used, they re-enter the recycling process all over again. All over again. All over again. It sounds a bit spoken. Nghe hơi bị văn nói. All over again. All over again. Yeah, sounds spoken. I think it's better to just say re-enter the recycling process again. Ổn rồi. Chúng tham gia vào quá trình tái chế một lần nữa là được rồi. But the problem is, let's check it out. How many words this one is. 164 and minus this one is how much? 12. So what does it mean? You are left with 152. 152 chữ. Wow, my students. Wonderful, isn't it? Thật tuyệt vời. Nhưng mà quá nguy hiểm. It's a bit dangerous, you know. Tại sao các bạn học trò của mình là thích chơi trò nguy hiểm như vậy? You know Squid Game? IELTS is actually like Squid Game, yeah? Giống như trò chơi con mực vậy đó. Open the exam paper and then you know if your life is as dark as the squid, the ink of the squid or not. Mở đề ra sẽ biết được triển vọng cuộc đời có đen như mực của con mực không. Well. Now, okay, so let's come to Mr. Vũ now. Let's hope he does things well. Process diagram. Cái này nó là cái hình vẽ diagram luôn. Mà cái process cũng được nhưng mà lặp lại từ thì không nên. You should not repeat the same the words like this, I think. Let's just say the diagram. Illustrate how plastic bottles are recycled. Okay, overall there are 9 steps starting with. Cái chỗ 2 chấm này cũng được nhưng mà thật sự không cần thiết. It's not necessary to have these I don't remember what this is called. Let me just. Cái dấu 2 chấm gọi là gì ta? I forgot what this one is called. How do you code? Okay, semicolon is something else. Anyway, forget it. Stating with the bottles being thrown into the trash cans and ending with producing the ends goods. Bắt đầu với chuyện này và kết thúc với sự sản xuất của những sản phẩm cuối cùng. Thì thường á, thì mình sẽ ưu tiên là mình dùng những cái danh từ thực sự, chứ mình nên những danh từ thực sự lúc này nó cũng ưu tiên hơn là những cái động từ dạng verb in á, mà dùng như danh từ nha.
So normally if you use like real nouns, it's better than using the verb ing form as a noun, you know. And ending with the production, sự sản xuất of the end products. So once again, I think the final sản phẩm cuối cùng, cái goods là liên quan đến hàng hóa là đem đi bán, còn cái products nó liên quan đến chuyện sản xuất. So the word product is related to the manufacturing, but goods are for selling. So I think it's better to use the word products here. The process is start. Thường á mình sẽ dùng thì hiện tại đơn trong những cái task như thế này, trừ trường hợp là mình nói một cái xu hướng nào đó mình dùng hiện tại tiếp diễn thôi. Normally with this task we use simple present tense. We only use simple present continuous tense if we want to talk about a trend that's going on. Quá trình bắt đầu với những cái chai nhựa, đâu xác định đâu. Đâu xác định những chai nhựa nào đâu. We don't know exactly what plastic bottle, right? So don't use the definite article there. Đừng dùng mạo từ xác định the đó, tại vì mình đâu có biết là chai nhựa rõ ràng chai nhựa nào đâu. Cho nên nó không xác định. Sorry. I think I work and talk too much today. Cans of junk được ném vào những cái hộp rác hả? We don't say cans of junk. You can use the word communal bins, communal dustbin. It's a communal bin. This is a communal bin, you know. Mấy cái thùng rác công cộng á. So, 3 different type of waste bin. We have a green or gray of a general waste bin. Blue is for recycling waste bin and food waste is black. Những cái loại mà thùng rác này màu đen thì dành cho là đồ ăn hôi thiêu hay đồ ăn rác thải, đồ ăn lương thực. Còn những cái nào tái chế được là màu xanh dương. Còn cái màu xanh lá cây hoặc là màu xám. What's that, Lâm Anh? Đang ngủ ở đâu vậy? Lâm Anh, you are in a call. Ngủ sao ngủ sớm vậy? Huy nè. Huy, you are in a call. Hả? Alright, let's come back to this one. I think it's communal bin is a good idea. Thùng rác công cộng nè, I think it's... Nhưng mà cũng không có xác định là communal bin nào, cho nên là không có được. So it's not any particular communal bin, so you do not have the there. Quá trình bắt đầu với những cái chai nhựa được ném vào thùng rác mà được thu gom bởi cái xe rác. Cái gì được thu gom? Cái thùng rác công cộng hay là cái rác trong đó? What is being collected? Is it the trash inside there or the bins themselves? It's the trash, right? So be careful with this one. Cẩn thận cái chỗ này, cái logic problem. Ok.
Quá trình bắt đầu với cái plastic bottles được ném vào những cái thùng rác công cộng và sau đó được thu gom bởi những xe rác. Những xe rác đi, làm gì mà có một xe rác, you know? It's like several garbage trucks. Because if you use this one like this verb and this verb are applied to plastic bottles. Nếu mình viết như thế này thì là cái động từ này là thrown, là collected, là nó apply, nó ứng dụng với cái từ plastic bottles thì nó đúng về cái logic là cái plastic bottle nó mới được ném và được thu gom, chứ cái thùng rác nó không được thu gom nha. Người ta gom là gom rác, người ta không có gom cái thùng. You know? People collect trash, they don't collect bins, you know? Okay. I need to have my hair cut. The bottles are gathered. Recycling center. Chúng được phân loại bằng tay hả? Because there's a person there. Because there's a person there, right? So it's collected by hand. Correct. Chính xác. Có người ở đây thì đương nhiên là thu gom bằng tay nè. Before being compressed into the blocks. Cái chỗ này cũng không có chờ nó, tại vì nó đâu biết được là block nào đâu. We don't know what block, so just no. Okay. At the following stage, ở những bước sau đó đúng không? Oh, you only you only want to say one stage, right? Muốn nói về một cái giai đoạn thôi, okay. Singular, okay. These compressed blocks, okay, are put into a grinder, một cái máy nghiền. A machine used for grinding something, okay. Một cái máy nghiền, tại vì sao? Đây là cái lần đầu tiên mình nêu ra cái máy nghiền này, mình giới thiệu ra nó lần đầu tiên, cho nên là mình sẽ dùng mạo từ không xác định an ở đây. So this is the first time you mention grinder, right? So you should use an indefinite article an in here. Những cái blocks mà bị ép như thế này nó được đặt vào một cái máy nghiền. They put into a grinder that crushes them and transfer them. Dùng chữ dump hoài ta. So you don't want to repeat the word dump. That crushes and transfer them, okay. Into a tank where they are washed, okay. Một cái tank, okay, tank, okay. Next to wash plastics. I think you don't want to repeat this same word, even though this is a verb in past participle form. This is an adjective, but you don't really want to repeat the same word, right? Mặc dù cái này là hai cái dạng từ khác nhau, một cái là tính từ ở đây, một cái là động từ ở verb cột 3 past participle, nhưng mà mình sẽ thường không muốn lặp lại cùng cái từ như thế này, right? Mặc dù hai câu khác nhau. So I think if they wash, they're clean, right? Nếu mà chúng được rửa thì đương nhiên nó sẽ sạch rồi. Yeah. The clean plastic are fed, được bón vô một cái cỗ máy, are fed into a machine. Lần đầu tiên mình nêu một cỗ máy dùng a là đúng rồi nè. The first time you mention a machine, okay, good. That transform them into pallets, okay, good. Subsequently, hậu quả là sau đó là thì sao? Cái chỗ này á,
pellets, còn cái chỗ này là plastic pellets thì có thể châm trước được nha, tại vì cái chỗ này nó có nó là nó hơi khác nhau chút xíu, châm trước được. So here pellets and this is plastic pellets. Okay, I'll let it slip. Okay. You mentioned pellets before, so here in this sentence you can use the because it's definite now. Cái chỗ này đằng trước á, mình đã nêu pellets một lần rồi, thì cái chỗ này á, mình lặp lại chữ pellets, mình có thể dùng mạo từ xác định the ở đây được rồi. Tại mình đã nói một lần rồi, người ta sẽ biết được mình đang nói về cái gì. Are heated to form raw vật liệu, chỉ có một vật liệu thôi. There's only one material, right? To form raw material for making plastic products. Vấn đề and is good là không được nè. Cái chỗ này nên là ghép hai câu này lại với nhau, tại vì cái ý của nó gần giống nhau. These two sentences, well, they are related, so try to link the two sentences together. Nó lặp lại này chi vậy? You do not need to repeat the word plastic here. Và trong IELTS nhớ là tránh cái vụ mà vân vân và vân vân nha mọi người. Tại vì mình nói vân vân và vân vân khi mà mình không muốn nói nữa, mình giống như muốn giấu đi, không muốn nói nữa, mình mới dùng chữ vân vân và vân vân thôi. Mà trong IELTS bắt buộc là nó phải rõ ràng mọi thứ ra nha mọi người, không được vân vân và vân vân, không có etc, không có etc gì hết đó. Remember, you do not use etc or etc in IELTS because this is just their rules. They want everything to be clear. You use etc when you don't want to mention everything out or when you're out of idea. But this is not something that the IELTS exam wants you to do. So if you want to score higher, do not write that. Này không cần nữa. Finally, apart from releasing the finished products to the market, ngoài cái chuyện cuối cùng, ngoài cái chuyện đưa những cái sản phẩm được hoàn thành đến với thị trường, some of these items that are correct. Wait, is this real? Cái ý này có thật không nhỉ? Ngoài chuyện đưa ra những sản phẩm hoàn thành đến với thị trường, một số những cái sản phẩm mà nó bị cracked, hoặc là có một số cái lỗi được tái chế lại và quá trình này diễn lần nữa. Wait. No, this is not a safe assumption because there's no mentioning about correct or faulty products. Làm gì có chuyện là nêu đây là cái chuyện mà sản phẩm bị hư hại hay bị lỗi đâu. Cho nên cái này là không phải là safe assumption, nó là một cái sự giả định mà không an toàn nha. Thì nó không có nêu trong bài. It was not mentioned here, so this is wrong. Try to write this one again. Okay, mọi người nhớ cái vụ mà giả định an toàn hay không an toàn không? Do you know what is safe and unsafe assumption? Safe assumption here, it's for example, from step number 9, I say that producing end products, right? I can assume that after usage, if these products are badly damaged and cannot be used anymore, they will be recycled. That is a safe assumption. Nếu mà chỗ số 9 này thầy ghi là cái bước này là sản xuất những sản phẩm cuối cùng, thì mình có thể giả định rằng là những sản phẩm này sau khi được sử dụng mà nó bị thiệt hại, nó bị làm hư hại nặng nề, nó không sử dụng được nữa, thì người ta có thể vứt nó đi và quá trình là diễn ra lần nữa. Đây là một cái sự giả định an toàn,
Tại vì đây là những cái điều mà nó diễn ra trong cái hình này, mình có thể nó gần cái hình này. But there are unsafe assumptions when you go too far. Có những sự giả định không an toàn khi mình đi quá xa. Like for example, you say that okay, cracked products and faulty products will be recycled immediately in this. Alright. Unsafe assumption. It's when you say, for example, okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.